Vợ yêu, Tề tiểu thư, anh nghĩ hai em chắc chưa ăn quán ven đường bao giờ. Hôm nay chúng ta sẽ dùng bữa cơm đặc biệt này để kỷ niệm khoảng thời gian vừa qua. Mỗi ngày vui vẻ. Hai người đẹp. Mặt mới à? Các người là ai? Sao có tư cách thu phí quản lý ở đây? Là ai? Chúng tôi là người của Hắc Hổ Bang. Nếu hai người ngủ với tôi một đêm thì tiền thì thôi khỏi cần. Vợ yêu, Tề tiểu thư, để anh xử lý hắn, nhổ cỏ tận gốc bọn chúng. Các ngươi là người của ai? Chúng tôi là người của Hắc Hổ Bang, người của Sơn Ca. Sơn Ca có biết không? Sao nào, ngươi còn nhận ra hắn ta sao? Đừng nói Sơn Ca, chính là Thiên Vương lão tử, đến rồi cũng không làm gì được, ta diệt hắn. Bây giờ đến lượt ngươi. Ta chính là nhị đương gia của Hắc Hổ Bang. Ngươi biết ta là nhị đương gia không? Ngươi dám động vào ta, chính là làm địch với Hắc Hổ Bang của ta. Gọi lão đại của các ngươi đến đây, thả hắn ra. Ngươi là ai? Ta là ai? Ngươi đã đánh người của ta mà còn chưa biết ta là ai? Lão nhị, ngươi chưa nói với hắn ngươi là người của ai sao? Đại ca, tôi đã nói với hắn rồi, tôi là người của ngài. Hắn lúc này cũng chẳng nhận ra ngài, hắn chính là đang đánh vào mặt ngài. Ngươi đây là đang khiêu khích ta. Không sai, ta chính là đang khiêu khích ngươi. Số tiền bảo kê ngươi thu được mang lại đây, còn có thể tha cho ngươi một mạng. Ngươi đang chán sống sao? Ý nghĩ không tồi. Tiếc là ngươi phải có thực lực này đã. Ở toàn bộ thiên thành này không ai ngông cuồng bằng ta. Sơn Thiên Hổ, ngươi biết ta là ai không? Không biết. Tiểu tử sau lưng đại ca ta chính là Sở gia của thiên thành. Sở gia chính là em vợ của điện chủ Long Vương Điện. Sợ rồi chứ? Người ta sợ quá đi. Hắn, Sở Tử Phong, tính là cái dám gì? Dám mạo phạm Sở gia, động thủ. Bây giờ gọi Sở Tử Phong đến đây cho ta. Tiểu tử, ta nói cho ngươi biết, ngươi xong đời rồi. Sở ra, bên này có một tiểu tử muốn gặp ngài. Khẩu khí hắn ta rất ngạo mạn, nói muốn diệt Hắc Hổ Bang của tôi. Ngài nhất định phải làm chủ cho tôi, đòi lại công bằng. Hắn ta là ai? Lâm Khiếu. Sở ra, hắn ta tên Lâm Khiếu. Sao ngươi dám chọc vào sát thần này? Ta không quản được ngươi nữa rồi, ngươi tự cầu nhiều phúc đi. Sở ra, ngươi rốt cuộc là thân phận gì? Ta là ai không quan trọng, ngươi chỉ cần biết cái chỗ dựa mà ngươi đang nương tựa, Sở Tử Phong, cũng chỉ là kẻ bại trận dưới tay ta. Còn ta diệt Hắc Hổ Bang của ngươi cũng chỉ trong nháy mắt mà thôi. Ngươi muốn thế nào mới tha cho Hắc Hổ Bang của ta? Còn chưa hiểu sao? Chỉ cần các ngươi đảm bảo sau này không dựa vào thế lực mà ức hiếp người khác, chúng ta sẽ tha cho ngươi. Thật sao? Ngươi thật sự bằng lòng tha cho ta? Tha cho Hắc Hổ Bang? Đương nhiên, nếu không thì Hắc Hổ Bang của ngươi đã bị diệt từ lâu rồi. Ta còn ở đây phí thời gian với ngươi làm gì? Tuy nhiên, nếu ngươi còn lề mề, ta sẽ thay đổi chủ ý đấy. Cảm ơn Lâm tiên sinh. Tôi đảm bảo sau này Hắc Hổ Bang nhất định sẽ nghe theo ngài, tuyệt đối không làm điều ác nữa. À đúng rồi, đây là phí bảo kê ta thu được. Đưa đây. Còn không mau đưa cho Lâm gia. Đưa tiền đây. Cút đi. Vâng, đi đây. Cảm ơn cậu. Hắc Hổ Bang là bọn ác bá của con đường này. Chỉ cần qua lần này, sau này yên tâm đi lão bá. Đạo lý giúp người giúp đến cùng, ta vẫn hiểu. Hắc Hổ Bang sẽ không đến nữa đâu. Nếu bọn chúng còn đến, hãy đi tìm Chiến Thần Tưởng Vũ, báo danh hiệu của ta. Hắn tự khắc sẽ thay ông chủ trì công đạo. Cảm ơn tiểu huynh đệ. Khách sáo rồi, chỉ là việc nhỏ. Nếu không còn việc gì nữa, chúng tôi xin phép đi trước. Được, đi thong thả. Đi thôi. Con nhỏ đáng ghét này. Sở Tử Phong, anh họ Sở Vân Vân, hôm qua tao đã sắp xếp cho mày ngủ với Lý thiếu gia, vậy mà mày dám cho người ta leo cây nói chuyện với vợ tôi, cho lịch sự vào. Vợ mày
Đúng, cô ấy là người phụ nữ của Lâm Khiếu tao. Không ai được phép bắt nạt cô ấy. Sở Vân Vân, sao em lại như thế? Không ngủ với Lý thiếu gia, lại đi ngủ với một tên công nhân. Em đặt thể diện của Lý thiếu gia ở đâu hả? Anh đủ rồi đấy, Sở Tử Phong. Em đã nói rất nhiều lần rồi, em sẽ không cưới hắn ta. Vậy sao? Vân muội, Lý Tử Minh, con trai thủ phủ Thiên Thành. Muội nói vậy thật khiến bản thiếu gia đau lòng. Lý thiếu gia, ngài cứ yên tâm. Sở Vân Vân có muốn hay không không quan trọng, quan trọng là chuyện này là do bà nội quyết định. Lão phu nhân đã nói rồi, Sở Vân Vân cô ta nhất định sẽ trở thành người của ngài. Như vậy là tốt nhất. Lão phu nhân, việc đã hứa với bà, tôi đã lo liệu xong. Đây là hợp đồng của tập đoàn Lý Thị, trị giá 500 vạn. Sở phu nhân, bà nội của Sở Vân Vân. Không sai, chỉ cần gả Vân Vân cho tôi, sau khi việc thành, Lý gia chúng tôi sẽ cùng Sở gia dâng lên 330 vạn lễ vật. Cứ coi như là Lý gia chúng tôi mua Sở Vân Vân vậy. Được, Sở Vân đưa cho cậu. Hợp đồng 500 vạn đưa cho tôi. Lý thiếu gia, cậu đúng là đại ân nhân của Sở gia chúng tôi. Sở gia chúng tôi có được đơn hàng 500 vạn này, nhất định sẽ hồi sinh. Lý thiếu gia, lão thân thật sự vô cùng cảm kích cậu. Vợ của Lâm Khiếu ta, ai dám bán? Cậu dám xé hợp đồng của Lý gia và Sở gia, cậu đền tao 500 vạn. Thằng nhãi, đền tiền cho tao, mọi người. Thằng ăn mày thì đền cái gì? Hay là vậy đi, chỉ cần cậu chịu chui qua háng tôi, hợp đồng 500 vạn, tôi sẽ viết thêm một cái nữa. Quả nhiên Lý thiếu gia hào phóng. Thằng nhãi, nghe thấy chưa? Mau quỳ xuống cho Lý thiếu gia. Chui đi. Chúng mày là cái thá gì mà cũng dám bảo tao quỳ? Lý thiếu gia, xin lỗi, chồng của Sở Vân Vân ta sẽ không quỳ trước bất kỳ ai. Cưng à, em thà lấy một tên công nhân cũng không muốn lấy anh phải không? Được, đã làm nhục tôi như vậy, Sở ra các người cứ chờ mà phá sản đi. Chúng ta đi. Đồ cặn bã. Lý thiếu gia, khoan đã. Cái nhà này bây giờ vẫn chưa tới lượt, còn nhãi danh này làm chủ. Cho Sở ra thêm một cơ hội nữa đi. Cơ hội hả? Tôi có thể cho thêm một lần nữa. Số tiền đã hứa với các người tôi cũng sẽ không thiếu một xu. Nhưng tôi chỉ có một yêu cầu, để Sở Vân Vân ngủ với tôi một đêm. Được. Sở Vân Vân, Lý thiếu gia là con trai độc nhất của Lý gia, con trai của thủ phủ Thiên Thành, người thừa kế tương lai của tập đoàn Lý Thị. Điểm nào không xứng với ngươi, tao không quan tâm mày muốn gả cho tên công nhân nào. Bây giờ tao chỉ cần 500 vạn. Bây giờ mày đi ngủ với Lý thiếu gia ngay. Lũ danh các người, không phải chỉ 500 vạn thôi sao? Bây giờ tôi sẽ bảo tập đoàn Thiên Hạ rót cho vợ tôi 5 tỷ. Một câu nói của anh là có thể khiến tập đoàn Thiên Hạ rót cho Sở Vân Vân 5 tỷ. Mày thật sự tưởng bọn tao đều là lũ danh à? Ta thấy ngươi ngay cả cổng lớn tập đoàn Thiên Hạ cũng chẳng vào được. Thật nực cười. Nếu ngươi trong một ngày có thể khiến tập đoàn Thiên Hạ đến đây, ta sẽ quỳ xuống lại ngươi. Thế nào? Được thôi, ta chờ ngươi quỳ xuống lại ta. Tiểu tử, người tốt nhất nói được làm được. Nếu không thì ngươi cứ đợi mà ngỏm. Chúng ta đi. Lý thiếu gia, Lâm Khiếu, huynh mau đi đi. Đây là chuyện nhà của ta, ta có thể tự mình giải quyết. Vợ nàng yên tâm, lão công nhất định sẽ giúp nàng chống đỡ cả bầu trời này. Long Vương Lạnh, ngươi chớ có làm ta thất vọng.
Tên ăn mày hôi hám từ đâu tới? Mau cút cho ta. Gọi tổng tài các ngươi ra gặp ta. Ngươi là cái thá gì? Cầm một cái lệnh bài rách mà dám bảo tổng tài chúng ta gặp ngươi, muốn ngỏm phải không? Dám ở tập đoàn Thiên Hạ gây rối. Ta thấy người giống chán rồi, tống cổ hắn ra ngoài cho ta, tất cả dừng tay cho ta. Chào tổng tài, chuyện gì thế này? Tổng tài, tên tiểu tử này cầm cái lệnh bài rách cũng dám xông vào đây, rõ ràng là muốn gây rối. Lệnh bài, ngài xem. Ngài là Lâm Khiếu, Lâm tiên sinh. Tổng tài, ngài nhận nhầm người rồi. Tên tiểu tử này rõ ràng là một tên ăn mày hôi hám. Cầm miệng. Lâm tiên sinh là tổng phụ trách của tập đoàn Thiên Hạ, còn không mau xin lỗi Lâm tiên sinh. Lâm tiên sinh, tôi sai rồi. Ngài đại nhân đại lượng, tha cho tiểu nhân. Lâm tổng, ngài thấy sao? Khai trừ. Vì sao ta không muốn nhìn thấy loại người này, cũng không muốn chuyện này xảy ra nữa. Kẻo một con sâu làm dầu nồi canh, ảnh hưởng đến danh tiếng của cả tập đoàn Thiên Hạ chúng ta. Vâng, Lâm tổng, mời ngài. Sao vậy? Chủ động đến dâng hiến rồi sao? Ngươi cảnh cáo tất cả các tập đoàn ở Thiên Thành, chẳng phải là muốn ép ta đến đây sao? Ta đã nói rồi, ai mà giúp ngươi chính là đối đầu với Lý gia ta, đối đầu với thủ phủ đệ nhất Thiên Thành. Nhưng mà ta có ép ngươi đâu. Ngươi... Vậy ta nói thẳng luôn, ta nguyện ý giao 30% cổ phần của Sở gia cho ngài, chỉ cầu ngài tha cho ta, tha cho Sở gia. Được, chỉ cần tối nay ngươi hầu hạ ta cho tốt. Dừng tay. Lâm Khiếu, ngươi dám bắt nạt vợ ta, ngươi chán sống rồi sao? Chúng ta đi. Lâm Khiếu, ngươi xong đời rồi. Người đâu? Lâm Khiếu, cảm ơn huynh. Khách sáo làm gì? Nàng là vợ ta mà. Đừng sợ, ta sẽ bảo vệ nàng. Tại sao tim ta cứ đập thình thịch thế này? Chẳng lẽ ta thực sự thích hắn rồi sao? Sao vậy? Đã nóng lòng muốn gả cho ta rồi à? Huynh nói bậy, ta chỉ là sợ Lý thiếu gia tìm huynh gây phiền phức. Yên tâm đi, ngày mai tập đoàn Thiên Hạ sẽ gửi cho em đơn hàng 5 tỷ. Lâm Khiếu, huynh đừng an ủi ta nữa. Huynh chỉ là một gã nhà quê thô lỗ, làm sao có thể khiến tập đoàn Thiên Hạ đầu tư cho ta chứ? Đó là người giàu nhất thế giới đó. Yên tâm đi, ngày mai tự nhiên sẽ rõ. Sở Vân Vân, ngươi còn mặt mũi mà về đây sao? Sở thị tập đoàn là tâm huyết cả đời của lão gia, giờ sắp bị hủy hoại trong tay ngươi rồi. Ngươi muốn để bà nội đã lớn tuổi cùng ngươi uống gió Tây Bắc sao? Vân Vân, con hãy đi cầu xin Lý thiếu gia hầu hạ hắn cho tốt, cũng coi như là không phụ lòng mong đợi của ông nội con. Đúng vậy, bà nội, bà biết mà, Lý thiếu gia đã hủy hoại trong trắng của con. Hắn ta là một tên súc sinh. Cầm miệng. Lý thiếu gia có thể để mắt tới ngươi, đó là phúc phận của ngươi. Không gả cũng phải gả. Trói tiểu thư lại cho ta, đưa đến Lý gia, ta xem ai dám. Đám phế vật các ngươi lại dám đổ hết áp lực lên người một nữ nhân, đúng là đồ vô dụng. Phế vật, ở đây không có quyền lên tiếng của ngươi. Chuyện của Sở gia ta gánh vác, ngươi dám nói ta không có tư cách? Hơn nữa, Sở Vân Vân là vợ ta. Nói hay lắm, chỉ là không biết tên phế vật như ngươi có thể mạnh miệng được bao lâu. 500 vạn, 5 tỷ. Người của tập đoàn Thiên Hạ đâu? 10 phút nữa, tập đoàn Thiên Hạ sẽ đích thân mang đơn hàng 5 tỷ đến Sở gia. Phế vật, đừng có khoác lác nữa. Nhanh lên, quỳ xuống xin lỗi Lý thiếu gia đi. Biết đâu còn giữ lại cho ngươi cái mạng chó. Thôi vậy, bổn thiếu gia không rảnh mà chơi với các ngươi. Lão phu nhân, hợp đồng của chúng ta coi như hủy bỏ. Người đâu? Mang Sở Vân Vân đi ngay cho ta. Lý thiếu gia, ta liền gả Vân Vân cho ngươi. Ngươi muốn ta ngỏm trước mặt ngươi sao? Sở Vân Vân, ngươi còn không mau đi.
Mau đi cầu xin Lý Thiếu. Chỉ là muốn ngươi ngủ với Lý Thiếu một đêm thôi, cũng không phải lấy mạng ngươi. Sao lại khó khăn thế này? Ta đi. Mau đi. Đi đi. Mau đi đi. Vợ à, nàng tin ta. Nàng không cần cầu xin bất kỳ ai. Lý Tử Minh, ngươi chả là cái thá gì. Ta nói cho lão thái bà biết, 3 phút nữa tập đoàn Thiên Hạ sẽ đích thân đưa tới hợp đồng 5 tỷ. Ngươi cái tên phế vật này, ngươi biết tổng tài của tập đoàn Thiên Hạ là ai không? Ngươi nói hắn tới là hắn tới sao? Ngươi là cái thá gì? Sở Vân Vân, ta đếm 3 tiếng. Ngươi lại đây cho ta. Nếu không, 1 2. Sở Vân Vân. 3. Được, ta đi đây. Lý Thiếu, tôi xin ngài. Vân Vân, để hắn đi, có ta ở đây. Tổng tài của tập đoàn Thiên Hạ sẽ đến trong 3 phút nữa. Hắn sẽ đích thân mang hợp đồng đến. Còn Lý Tử Minh, nếu còn dám ép buộc nàng, ta sẽ khiến hắn gánh chịu hậu quả. Theo vết xe đổ của Sở gia. Được, thật thú vị. Vậy bổn thiếu sẽ không đi. Ta muốn nói cho các người biết, ta chính là trời của Thiên Thành. Ai dám làm gì ta? Dám làm gì Lý gia ta? Ta muốn cường đoạt. Ai bảo ta hơn các ngươi? Ta có quyền có thế. Còn các ngươi chỉ có thể khóc lóc quỳ xuống cầu xin. Còn ngươi chỉ là một đồ phế vật, kẻ ngay cả cổng tập đoàn Thiên Hạ cũng không vào được. Ai nói Lâm tiên sinh là phế vật? Diệp tổng của tập đoàn Thiên Hạ. Diệp tổng, ngài sao lại tới đây? Sở tiểu thư, đây là đơn hàng 5 tỷ tập đoàn Thiên Hạ ký với ngài. Diệp Thiên thủ phủ thế giới, mời cô nhận lấy. Cái gì? Diệp tổng, có phải ngài nhầm lẫn rồi không? Không nhầm. Lâm tiên sinh đã từng cứu mạng ta. Đây là Lâm tiên sinh bảo ta đưa cho cô. Lâm Khiếu, sao chàng không nói sớm? Giờ thì tin phu quân không gạt nàng chứ? Đơn hàng này giờ là của nàng rồi. Lâm Khiếu, cảm ơn chàng. Đợi không còn ai rồi hãy cảm ơn ta sao? Lý Tử Minh, đã đến lúc ngươi thực hiện lời hứa rồi. Quỳ xuống cho ta. Không thể nào. Ngươi chỉ là một tên công nhân thôi, sao có thể có cơ hội cứu Diệp tổng? Chuyện này nhất định có hiểu lầm. Diệp tổng ngài sẽ không bị hắn lừa chứ? Có phải không? Diệp tổng, hôm nay tôi nói rõ, sau này ai dám bất kính với Lâm tiên sinh chính là không coi Diệp Thiên tôi ra gì. Bây giờ ngươi lập tức quỳ xuống xin lỗi Lâm tiên sinh, nếu không Thiên Thành sẽ không còn Lý gia. Không thể nào. Hắn chỉ là một tên phế vật, sao có năng lực cứu ngươi? Chuyện này nhất định là hiểu lầm. Diệp tổng, ngài bị hắn lừa rồi. Nhất định là ngài bị hắn lừa rồi. Xem ra ngươi đã có lựa chọn. Thông báo Thiên Thành, Lý gia từ hôm nay bị tập đoàn Thiên Hạ của ta loại bỏ. Kẻ nào dám giúp đỡ Lý gia cùng bị diệt. Diệp tổng, tôi sai rồi, xin ngài tha cho tôi, tha cho Lý gia chúng tôi. Ngươi nên cầu xin không phải ta. Lâm tổng, xin ngài tha cho tôi không nên vì thế hiếp người. Là tôi không nên ép buộc Sở gia, không nên ép buộc Sở Vân Vân. Tôi đúng là đồ cặn bã, tôi đáng hỏng. Tha cho Lý gia, cút đi. Cảm tạ Lâm tiên sinh không lấy mạng. Cảm tạ Diệp tổng. Lâm Khiếu, ngươi hãy nhớ kỹ, nỗi nhục hôm nay ta nhất định sẽ cho ngươi ngày sau trả lại gấp vạn lần. Khoan đã, Lâm tiên sinh bảo các ngươi cút. Người đâu? Giúp Lý tiên sinh cút khỏi Sở gia. Không cần phiền các ngươi, ta tự cút. Lâm tiên sinh, đơn hàng đã đưa đến. Diệp mỗ cũng không ở lại lâu, chúng ta đi. Vợ à, giờ đơn hàng đã có trong tay rồi, cũng không cần nhìn sắc mặt người Sở gia nữa. Mình về nhà sinh khỉ con thôi. Ngươi im miệng cho ta.
Bà nội nếu không có việc gì, chúng tôi xin phép cáo từ. Khoan đã. Tuy hôm nay ngươi lấy được đơn hàng 5 tỷ của tập đoàn Thiên Hạ, nhưng với năng lực của ngươi không đủ để tiếp nhận. Việc này do Sở Tử Phong toàn quyền phụ trách. Bà già, hợp đồng này chỉ vợ tôi mới có thể, nếu không sẽ vô hiệu. Phế vật, ngươi không có tư cách để lên tiếng. Mau cút cho ta. Lâm Khiếu là chồng tôi, là ân nhân của Sở gia chúng ta. Đủ rồi. Nếu còn coi ta là bà nội thì hãy để Lâm tiên sinh ra ngoài. Vâng bà nội. Lâm Khiếu, chàng ra ngoài đợi ta. Vợ à, bọn họ đang qua cầu rút ván. Tôi không đi, tôi sẽ không để bọn họ ép nàng giao đơn hàng đâu. Không ai dám bắt nạt nàng. Thôi, cút nhanh đi. Tuân lệnh vợ yêu. Bà nội, có phải bà muốn tôi giao nộp đơn hàng 5 tỷ không? Đúng. Với năng lực của con không đủ để tiếp quản, giao cho Tử Phong phụ trách đi. Nghe thấy chưa? Mau giao đơn hàng cho ta. Còn cô hoàn toàn không có năng lực thực hiện đơn hàng lớn như vậy. Diệp tổng của tập đoàn Thiên Hạ chỉ hợp tác với một mình tôi. Nếu tôi giao nộp đơn hàng thì hợp đồng chắc chắn cũng sẽ bị hủy bỏ. Đáng ghét. Cô đang uy hiếp ta đấy à? Tôi chỉ đang trình bày sự thật. Sở Vân Vân, là bà nội bảo cô giao đơn hàng cho tôi. Cô bây giờ chính là hỗn láo với trưởng bối. Bà nội, cô ta đang nghi ngờ quyền uy của bà. Đủ rồi. Có thể giao đơn hàng cho con, nhưng con phải chia tay với Lâm Khiếu. Con rể của Sở gia sao có thể là một tên công nhân được? Tôi sẽ không chia tay với anh ấy. Tôi yêu anh ấy. Vậy thì hãy dập tắt tình yêu đó đi. Tại sao phải hy sinh tôi để dọn đường cho Sở gia? Bà nội, tôi cũng là người có máu có thịt. Vì Sở gia sinh ra nuôi nấng con, nên con phải nghe lời ta. Đúng vậy. Nếu không, cô chính là có lỗi với ân nghĩa sinh thành dưỡng dục của Sở gia. Bây giờ Diệp tổng đang ở ngay trước mặt cô. Cô nhất định phải nắm chắc lấy cơ hội này. Chỉ cần cô có thể gả cho Diệp tổng, sau này chắc chắn sẽ được ăn sung mặc sướng. Còn lấy Lâm Khiếu thì sẽ nghèo rớt mồng tơi. Chúng ta cũng không muốn cô phải chịu khổ. Vân Vân, giữa giàu sang và nghèo khó, con nên lựa chọn thế nào? Chắc còn rất rõ ràng. Đủ rồi. 3 tháng. Cho tôi 3 tháng, tôi sẽ biến Sở gia thành gia tộc siêu hạng, coi như báo đáp ân tình của Sở gia với tôi. Từ nay về sau, tôi và Sở gia ân đoạn nghĩa tuyệt. Được. Cho con 3 tháng. Nhưng mà từ hôm nay, con phải từ chức tổng giám đốc, để Tử Phong đến phòng kinh doanh làm giám đốc. Các ngươi là ai? Bây giờ mới nhớ tới tìm ta. Muộn rồi. Sở Vân Vân, ngươi nghe cho kỹ đây. Ngươi chỉ là một món đồ chơi của ta. Ta xem ai dám động vào phụ nữ của ta. Đến đúng lúc lắm, đồ phế vật. Lý Tử Minh, cho dù ngươi có giỏi đánh đấm thì sao, bây giờ cũng chỉ có thể quỳ xuống đất cầu xin ta. Thật đáng thương khi phải van xin ta, không ai có thể uy hiếp ta. Lâm Khiếu, Vân Vân, tôi tuyệt đối sẽ không để bất cứ ai có cơ hội làm hại cô. Lâm Khiếu, chàng mau chạy đi, nhà họ Lý tuyệt đối sẽ không tha cho chàng. Vân Vân, ta muốn Thiên Thành từ nay về sau không còn nhà họ Lý nữa. Là ai đã lấy mạng con trai ta? Lý Quốc Cường, thủ phủ Thiên Thành. Là ai? Lão gia đã điều tra ra rồi. Thiếu gia bị tên bao nuôi của Sở Vân Vân kia lấy mạng.
phái người đi mời vua của thế giới ngầm Lương Nhất Sơn trả giá 3 tỷ để hai người bọn chúng chôn cùng con ta, khiến cả nhà họ Sở hút khỏi thiên thành. Vâng. Con trai ta. Tả Phong thức dậy, né tránh đúng lúc, thanh đạm hư vô, chân khí theo đó, tinh thần giữ bên trong, bệnh tật không đến. Vân Vân, cô không sao chứ? Không sao. Lâm Khiếu, cảm ơn anh lại cứu tôi. Ân cứu mạng phải lấy thân báo đáp. Bây giờ em đã là vợ tôi rồi, có phải cũng nên hôn tôi một cái để bày tỏ lòng biết ơn rồi không? Anh nghiêm túc chút đi. Anh đã lấy mạng Lý Tử Minh, Lý Quốc Cường chắc chắn sẽ không bỏ qua cho anh. Anh mau đi đi, để hắn ta đến tiêu diệt cả nhà hắn. Không ai có thể uy hiếp tôi. Lâm Khiếu, anh hãy rời khỏi thiên thành trước, đợi tôi đưa nhà họ Sở lên thành gia tộc hàng đầu, sẽ đến tìm anh, cũng coi như báo đáp công ơn nuôi dưỡng của Sở gia. Vân Vân, em thừa nhận là vợ tôi rồi à? Không phải chỉ là gia tộc hàng đầu sao? Đơn giản, tôi tặng em cả tập đoàn thiên hạ để em khỏi phải chịu uất ức nữa. Nhưng rời đi, miễn bàn. Anh đừng nói lung tung. Cha của Lý thiếu gia có quen biết vua của thế giới ngầm Lương Nhất Sơn, anh còn không đi sẽ không kịp nữa đâu. Đã không còn kịp nữa rồi. Anh chỉ có thể ngỏm. Bây giờ ta cho ngươi hai lựa chọn. Một là tự mình ngỏm, hai là ta giúp ngươi ngỏm. Ta cảnh cáo ngươi, ngươi tốt nhất đừng để ta phải tự mình ra tay. Không ai có thể uy hiếp tôi. Đã muốn ngỏm, ta thành toàn cho ngươi. Lương Nhất Sơn, Lý Quốc Cường đã trả bao nhiêu tiền, ta cho ngươi gấp đôi. Xin hãy tha cho chúng tôi. Sở tiểu thư, 3 tỷ, e là bán cả cô cũng không có nổi. Huống hồ cô biết quy tắc của tôi, chỉ làm việc cho một người. Cái gì? Mạng của ta lại rẻ mạt đến vậy sao? Lương Nhất Sơn, quy tắc cứng nhắc. Người là chân thật, người muốn thế nào mới tha cho Lâm Khiếu? Hắn chỉ có thể ngỏ. Ta nhận tiền người ta thay người ta gánh họa, là chuyện thiên kinh địa nghĩa. Thiên kinh địa nghĩa gì chứ? Người rõ ràng là đang tiếp tay cho kẻ ác. Bản thân cứ tưởng dưới trướng chiến thần đều là bậc trung thần, cứ tưởng người khác với đám bá chủ tầm thường, hóa ra đều là cùng một ruột. Ta khinh. Đừng có so sánh bọn chúng với lão tử. Lão tử xuất thân chiến vương, còn bọn chúng chỉ là một lũ du côn. Sao Tưởng Vũ lại dẫn dắt một tên rác rưởi như ngươi? Thằng nhãi, ngươi dám gọi thẳng tên chiến thần? Chán sống. Chỉ bằng ngươi chưa có tư cách này. Tưởng Vũ thấy ta cũng phải quỳ xuống. Ngươi dám bất kính với chiến thần? Ngỏm, lấy mạng hắn. Dừng tay cho ta. Thuộc hạ đến muộn, mong tôn chủ thứ tội. Tưởng chiến thần lâu rồi không gặp. Lương Nhất Sơn, quả đúng là lâu rồi không gặp. Ngay cả việc cướp bóc cũng dám làm. Ngươi có xứng với những huynh đệ đã ngã xuống nơi xa trường không? Thiên mệnh của quân nhân là bảo vệ quốc gia. Chiến thần tôi cũng là bị ép buộc mà thôi. Lâm tiên sinh, ngài xem xử trí hắn thế nào? Đem xuống, dạy dỗ cho tốt, để hắn thấy quân hồn đại hạ ta. Vâng. Đem đi. Lâm tiên sinh, từ nay về sau ta Lương Nhất Sơn chỉ nghe theo mệnh lệnh của ngài. Mong Lâm tiên sinh tha cho tiểu nhân một mạng. Được, vậy ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Nhưng hiện tại ta rất khó chịu, cần ngươi gọi kẻ muốn lấy mạng ta đến đây, tự mình nói chuyện với ta. Sao trong mắt hắn ta chỉ đáng giá 3 tỷ? Vâng. Lý Quốc Cường, Lâm Khiếu đã bị ta lấy mạng rồi, ngươi đến nghiệm thi đi. Lâm tiên sinh, Lý Quốc Cường nói 15 phút nữa sẽ đến. Lâm Khiếu, người rốt cuộc là thân phận gì? Sao chiến thần cũng nghe lời ngươi? Vợ yêu à? Đến lúc đó ngươi tự nhiên sẽ biết ta yêu nàng nhất. Lương Nhất Sơn, thi thể của Lâm Khiếu đâu? Tìm ta.
Ngươi sao còn chưa ngỏm? Ngươi muốn làm gì? Đối mặt với kẻ muốn ta ngỏm, ngươi nghĩ ta muốn làm gì? Lâm Khiếu, ngươi dám lấy mạng ta? Ta lấy mạng cả nhà ngươi. Ngươi nên suy nghĩ cho kỹ. Ta sai rồi, Lâm Khiếu, ta sai rồi. Nói, tại sao mạng của ta chỉ đáng giá 3 tỷ? Lâm Khiếu, ngươi trong mắt Lý Quốc Cường chỉ là tên nhà quê biết chút võ công. Hắn cho ngươi 3 tỷ đã là không ít rồi. Vợ yêu, ta muốn hắn tự mình nói. Lâm tiên sinh, mạng của ngài là vô giá. Đúng, sinh mạng là vô giá. Ngài tha cho ta một mạng đi. Ta đảm bảo sau này ta sẽ làm lại. Được, xem như con trai ngươi đã bị báo ứng mà ngươi lại có lòng hối hận. Chuyện này coi như xong. Ngươi đi đi, nhưng mà dám lừa ta, hậu quả ngươi gánh không nổi. Cảm tạ Lâm tiên sinh không lấy mạng. Khoan đã, gia chủ Lý gia nổi tiếng là thương con như mạng. Lâm tiên sinh, ngài cứ thế thả hắn đi, chẳng khác nào thả hổ về rừng. Chỉ bằng hắn. Ngỏm đi, cẩn thận. Vân vân. Chồng yêu, hình như ta có chút thích anh rồi. Lý Quốc Cường, Lý gia các ngươi dám hết lần này đến lần khác chọc vào ta. Diệp Môn, các ngươi không thể động vào ta. Ta là người của Lý gia, thủ phủ Giang Thành. Dám động ta chính là đối đầu với Lý gia. Xử lý là được. Thuộc hạ vô năng, mong tôn chủ trách phạt. Cút. Thuộc hạ cáo từ. Vân vân, ta nhất định sẽ không để nàng ngỏm. Tỉnh. Vân vân, nàng bây giờ thế nào rồi? Không sao. Hơn nữa còn cảm thấy toàn thân tràn đầy sức mạnh. Lão công lợi hại chứ? Đây là chuyện gì? Sáng rồi. Lâm Khiếu, chàng sao vậy? Thôi, vẫn là lão bà quan trọng nhất. Ta đang nghĩ, khi nào em mới ngủ với ta? Em đã thừa nhận thích ta rồi. Ta nghe rõ một một. Lần này em đừng hòng chối. Ta hơi đói rồi. Chàng đi mua cho ta bánh trôi rượu nếp ở cửa hàng đi. Được. Cho vợ yêu ăn no, vợ yêu lại cho ta ăn nữa. Cút. Vợ yêu, nàng đợi ta. Bà nội, người tìm con. Sở tiểu thư, Diệp tổng mấy hôm trước đã bảo tôi gửi lời mời cho cô, đã được người nhà của cô tiếp nhận. Thiên Hạ tập đoàn chúng tôi, nhưng hợp đồng độc quyền đại lý này chỉ có thể do cô và tôi ký kết. Cô xem nếu không có vấn đề gì thì chúng ta sẽ ký hợp đồng luôn. Thay tôi cảm ơn Diệp tổng. Được, hợp tác vui vẻ. Sở tiểu thư, tôi còn chút việc. Cô cứ tự nhiên. Sở Vân Vân, đem hợp đồng cho ta. Đem lại đây. Xin lỗi. Người bảo ta tổng tài của Sở thị tập đoàn. Xin lỗi một tên phế vật. Ngươi tính là cái thá gì? Cũng dám sai khiến bổn thiếu gia làm việc. Cái gì? Ngươi là tổng tài của tập đoàn Sở thị. Không sai. Từ nay về sau, Sở Tử Phong chính là người phụ trách của tập đoàn Sở thị. Còn ngươi, sau này chỉ cần phó tá Tử Phong cho tốt là được. Sở ra sẽ không bạc đãi người đâu. Ta không đồng ý. Sở Tử Phong hắn có năng lực gì? Chính là hắn bằng sức lực của một mình đã khiến chuỗi vốn của tập đoàn sụp đổ. Kẻ như hắn dựa vào cái gì mà đảm nhiệm chức tổng tài? Vân vân. Bây giờ Tử Phong đã có được quyền đại lý độc quyền
của tập đoàn Thiên Hạ. Còn ngươi, đối với tập đoàn Sở Thị, căn bản chẳng làm được trò chống gì. Ngươi còn dám có ý kiến? Lão Thái Thái, tập đoàn Sở Thị có thể hợp tác với tập đoàn Thiên Hạ là nhờ ta, nhờ Vân Vân. Ngươi phải nhớ kỹ, chỉ cần ta nói một câu, tập đoàn Thiên Hạ chính là của Vân Vân. Ngươi biết không? Cái này còn hơn cả bổn thiếu gia. Còn một câu nói, cái tập đoàn Thiên Hạ này đều là của Sở Vân Vân sao? Ngươi tưởng tập đoàn Thiên Hạ là do nhà ngươi mở ra? Đúng vậy. Lâm tiên sinh chính là người phụ trách thực sự của tập đoàn Thiên Hạ chúng tôi. Tổng tài tập đoàn Thiên Hạ, sao có thể như vậy được? Lâm Khiếu, hắn cùng lắm chỉ là một tên phế vật mà thôi, sao có thể là người phụ trách của tập đoàn Thiên Hạ được chứ? Dám bất kính với Lâm tiên sinh, ta sẽ khiến Sở ra các ngươi từ hôm nay trở đi bị loại khỏi thiên thành. Đưa bọn chúng xuống cho ta. Dừng tay, tất cả dừng tay cho ta. Diệp tổng, rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Được, vậy ta sẽ nói cho ngươi biết. Nếu không phải vì Lâm tiên sinh, tập đoàn Thiên Hạ chúng ta căn bản sẽ không phá lệ hợp tác với Sở Thị các ngươi. Tất cả đều là do Lâm tổng phân phó. Sao có thể? Lão Thái Thái, không có gì là không thể cả. Nếu không phải vì có Vân Vân, ngươi nghĩ Sở ra bây giờ dựa vào cái gì? Chỉ dựa vào sự thiên vị của ngươi sao? Lâm Khiếu, dù ngươi có là tổng tài tập đoàn Thiên Hạ thì cũng là con rể Sở ra ta trước đã. Ngươi dám bất kính với bà nội? Con rể Sở ra sao? Các ngươi thật sự là thấy lợi quên nghĩa, ích kỷ, thật sự thấy ghê tởm. Bây giờ mới nghĩ đến, muộn rồi. Đưa đi. Lâm Khiếu, tất cả đều là hiểu lầm. Sở ra ta không thể sụp đổ. Vân Vân, ngươi mau nói giúp ta với Lâm Khiếu đi. Ngươi không thể trơ mắt nhìn tập đoàn ông nội ngươi một tay gây dựng nên bị sụp đổ chứ. Bà nội, những năm này con đã vì tập đoàn Sở Thị mất bao tâm huyết. Từ chỗ tài sản âm đến nay đã dừng 10 điểm. Tất cả đều là do con nỗ lực mà có được. Thế mà bà chỉ một câu nói đã xóa bỏ toàn bộ công sức của con, hủy hoại tất cả. Con muốn để Sở Tử Phong, một tên phế vật như vậy làm tổng tài. Bà không sợ công sức đổ sông đổ biển sao? Bà nội, tất cả đều là do bà tự chuốc lấy. Sở Vân Vân, ngươi thật to gan. Đây là những gì ngươi nợ Sở ra ta. Nếu không phải vì ngươi, ông nội ngươi làm sao mà ngỏm được. Ngươi hãy trả lại cho Sở ra ta. Bà già, bà nói xuông. Tôi có tư cách thay Vân Vân đưa bà vào tòa án để trả lại công bằng cho cô ấy. Lâm Khiếu, Sở Vân Vân không phải là kẻ đơn giản như vậy. Bà nội, bà đang đổi trắng thay đen. Ông nội căn bản không phải do con hại ngỏm. Ông ấy ngỏm trong lúc tranh cãi với ngươi. Con đã làm sai điều gì? Nhóc con, sao nào? Ngươi muốn nói ông nội ngươi là do ta hại ngỏm sao? Sở Vân Vân, ngươi thật là quá quắt. Giờ còn dám vu khống cả bà nội. Ta nói cho ngươi biết, ngươi lừa gạt ông nội, đòi ông nội quyền thừa kế Sở ra, mới khiến ông nội qua đời. Ngươi chính là kẻ lấy mạng ông nội, đồ đao phủ. Ngươi im miệng. Vân Vân, tôi tin tưởng cô tuyệt đối không phải là kẻ lấy mạng người. Rốt cuộc chuyện này là sao? 5 năm trước, ông nội muốn ta đảm nhiệm chức vụ tổng tài, muốn ta phát triển tập đoàn, nhưng bà nội không đồng ý, khiến ông nội ngỏm trong lúc tranh cãi. Vì vậy ta bắt đầu từ cấp cơ sở, từng bước dựa vào chính mình mà vươn lên. Chính là vì không muốn tâm huyết của ông nội bị hủy hoại trong tay Sở Tử Phong. Sở Vân Vân, cô thật là khoác lác. Cô dựa vào Sở ra cho cô thân phận và địa vị mới có được tất cả những thứ này. Lúc đó cô hoàn toàn có thể nói với ông nội cô không làm tổng tài này, để tôi làm. Bà nội và ông nội cũng sẽ không cãi nhau, cũng sẽ không gây ra đại họa như vậy. Tất cả những chuyện này đều là do cô. Ngươi im miệng. Sở Tử Phong, ngươi thật là ngông cuồng.
Ngươi phải nhớ kỹ, nếu không phải nhờ có Vân Vân, Sở ra các ngươi sẽ không có ngày hôm nay. Ta sẽ bắt ngươi trả cái giá tương ứng. Diệp Thiên đánh gãy chân chó của hắn. Lâm Khiếu, ngươi giỏi cái gì chứ? Ta nói cho ngươi biết, ngươi xong đời rồi. Sau lưng ta chính là Mục gia Thượng Giang, muốn khiến tập đoàn Sở thị chúng ta sụp đổ. Ngươi còn chưa có tư cách này. Mục gia Thượng Giang chưa từng nghe qua. Diệp Thiên, ngươi có biết không, Mục gia Thượng Giang trước đây dùng 80% cổ phần đổi lấy quyền phụ trách cơ hội tiệc đón gió. Tán Tài chân nhân đã đồng ý. Ngài xem, có nên hủy bỏ hay không? Lâm Khiếu, nghe thấy chưa? Mục tiểu thư nhà họ Mục đã giành được quyền phụ trách bữa tiệc lần này. Còn Sở ra ta cũng luôn có Mục tiểu thư chống lưng, cho nên Sở ra chúng ta cũng sẽ có cơ hội. Ý kiến quốc chủ đại hạ. Ngươi sợ rồi chứ? Không cần suy nghĩ, ta muốn để bọn họ tại bữa tiệc thần phục ta. Ra tay. Dạ. Đánh gãy chân chó của hắn. Sở Vân Vân, ngươi đáng ngỏng. Bà nội. Sở Vân Vân, có ngươi quả thật là bất hạnh của Sở gia ta. Trước là ông nội, bây giờ lại là bà nội phải không? Sở Tử Phong, nếu trong lòng ngươi thật sự có bà nội thì đưa bà ấy đến bệnh viện khám bệnh đi. Để họ đi đi. Vợ à, bà già này bệnh cũ tái phát, e là không cứu được nữa rồi. Lâm Khiếu, ngươi có ý gì? Xuất huyết não đột ngột, đưa đến bệnh viện e là mạng cũng không còn. Ngươi còn dám nói bậy bạ, ta xé nát miệng ngươi. Sở Vân Vân, ngươi cứ để chồng ngươi nguyên rủa bà nội như vậy sao? Bà nội sẽ không ngỏm đâu. Ta muốn đưa bà nội đến bệnh viện. Tôi không có. Lâm Khiếu, ngươi có cách nào cứu bà nội ta không? Đương nhiên là có. Chỉ cần ta ra tay giữ mạng cho bà ấy không thành vấn đề. Đổi lại là bác sĩ khác không có bản lĩnh đó đâu. Lâm Khiếu, vậy ngươi còn chờ gì nữa? Ngươi cứu bà nội ta đi. Tại sao ta phải cứu bà ta? Bà ta không thích ngươi, lại không công nhận ta là cháu rể. Ta dựa vào đâu mà nhận bà ta làm bà nội? Lâm Khiếu, ngươi cứ coi như là vì ta được không? Ta không muốn gánh thêm cái tội danh vô căn cứ này nữa, cũng không muốn nợ Sở ra một chút nào nữa. Sau chuyện này, ta và Sở ra sẽ không còn liên quan gì nữa. Thôi được rồi, chồng thật sự bó tay với ngươi. Sở Vân Vân, ngươi muốn hắn hại ngỏm bà nội sao? Hắn căn bản cái gì cũng không hiểu. Không đến lượt ngươi lên tiếng. Tôi tuyệt đối không có ý hại bà. Nếu bà có mệnh hệ gì, tôi Sở Vân Vân sẽ không được ngỏm tử tế. Lâm Khiếu, bắt đầu đi. Bà nội, bà nội, bà tỉnh rồi. Bà nội, bà cuối cùng cũng tỉnh. Bà nội, bà thấy trong người thế nào? Bà không sao đâu, cứ yên tâm. Có bà ở đây, không ai dám bắt nạt con đâu. Sở thị tập đoàn nhất định là của con. Còn về đứa danh con kia, nó nhất định phải trả giá. Bà nội, biết bà như vậy, tôi đã không cứu bà. Lâm Khiếu, thôi, để họ đi đi. Cũng coi như báo đáp ơn dưỡng dục của Sở gia. Từ nay về sau tôi và Sở gia coi như không còn nợ nần gì nữa. Lần này nể mặt Vân Vân, tôi tha cho ngươi một lần. Vậy thì chúng ta gặp nhau ở tiệc đón gió. Đến lúc đó, tôi sẽ cho ngươi biết những gì ngươi làm hôm nay ngu xuẩn đến mức nào. Lâm Khiếu, chúng ta gặp nhau ở tiệc đón gió. Cứ chờ xem. Bà nội, chúng ta đi thôi. Khoan đã. Tôn chủ, có nên loại bỏ Sở ra không? Loại bỏ. Đây là cái giá mà Sở ra phải trả. Được. Thông báo xuống. Loại bỏ Sở ra khỏi thiên thành của ta. Kẻ nào giúp đỡ Sở ra chính là đối đầu với thiên hạ tập đoàn của ta. Diệp Thiên, mày xong rồi. Muốn loại bỏ Sở ra chúng tôi, mày không có tư cách đó.
Chúng tôi là người của Mục tiểu thư. Mục tiểu thư sẽ không đồng ý đâu. Mục Vô Song, cô ta chưa đủ tư cách đó. Tổng tài, tất cả các dự án của Sở Thị tập đoàn đều bị rút vốn rồi, chuỗi vốn sụp đổ rồi, hoàn toàn phá sản rồi. Sao lại thế này? Các người đã đánh gãy một chân của tôi rồi. Tôi đã trả giá rồi. Sao các người lại muốn tuyệt diệt? Đây chính là cái giá mà ngươi dám sỉ nhục tôn chủ. Lúc người bắt nạt Vân Vân, sao không nghĩ đến ngày hôm nay? Ngươi không phải có Mục tiểu thư làm chỗ dựa sao? Cô ta cho ngươi vinh quang tổ tiên à? Chúng ta đi. Lâm tiên sinh, tôn chủ quả thật là người có nguyên tắc. Đưa Sở lão phu nhân và Sở thiếu gia đi. The film was translated and narrated by M Media. Vương thư ký, giúp tôi chuyển lời cho Mục tiểu thư. Trước 1 giờ chiều mai, tôi muốn gặp Mục tiểu thư. Xin ông nhất định phải chuyển lời giúp tôi. Được Sở thiếu gia. Mục tiểu thư, bây giờ cô là người phụ trách bữa tiệc này. Cô có thể nói là một bước lên mây, thế bất khả đáng. Thật là đáng mừng. Mục tiểu thư, thân phận của cô bây giờ cao quý như vậy, mà nhà họ Sở chúng tôi vẫn luôn vì cô mà trung thành một lòng. Thế nhưng gần đây có một tên nhóc gọi là Lâm Khiếu muốn loại bỏ nhà họ Sở chúng ta khỏi thiên thành. Hắn nói rằng ngay cả cô gặp hắn cũng phải đích thân quỳ xuống. Đây là hoàn toàn không xem cô ra gì. Cái gì? Lâm Khiếu? Hắn ta cùng lắm cũng chỉ là một tên man phu nơi sơn dã mà thôi. Tuy nhiên hắn ta đã cứu mạng Diệp Thiên, liền dám không coi cô ra gì. Bảo cô đến dự tiệc để hắn cho cô hối hận. Nếu cô không đối phó với hắn, hắn thật sự sẽ tưởng cô sợ hắn đấy. Đủ rồi. Ngày mai ở buổi tiệc, ta nhất định phải xem thử khí thế của hắn. Vâng, Mục tiểu thư, đến lúc đó ở buổi tiệc vẫn cần cô giúp tôi giới thiệu với các vị đại lão, để cho Lâm Khiếu biết hắn ta là cái thá gì. Ngươi yên tâm, ngươi đã theo bổn tiểu thư, bổn tiểu thư nhất định sẽ không bạc đãi ngươi. Cô đi thong thả. Sở thiếu gia, đây là thiệp mời dự tiệc đón gió. Tốt. Vâng, cô giúp tôi. Đa tạ Mục tiểu thư. Được. Mẹ, bà nội, hai người cứ yên tâm đi, ta sẽ đi tìm Mục tiểu thư ngay. Đây chẳng phải là Lâm Khiếu sao? Lúc đó ngươi chẳng phải nói là muốn ta ở buổi tiệc này sám hối sao? Ta đến rồi đây, sao lại không sám hối? Sở Tử Phong, những lời ta đã nói tự nhiên sẽ từng cái thực hiện. Ngươi lập tức sẽ phải hối hận vì những việc làm trước đây. Còn ngươi cũng sẽ hối tiếc vì đã không sớm nịnh bợ ta. Nịnh bợ ngươi? Mơ đi. Mục tiểu thư đã lên tiếng rồi, nói muốn đích thân gặp ngươi. Vậy đi, ta cho ngươi một cơ hội. Chỉ cần ngươi quỳ xuống xin ta tha thứ, ta sẽ lập tức thả ngươi rời khỏi bữa tiệc này. Nếu không, đừng trách ta không nhắc nhở ngươi đấy. Sở Vân Vân, phải biết rằng Mục tiểu thư là người duy nhất phụ trách buổi tiệc long trọng này. Buổi tiệc này chính là do một tay Mục tiểu thư quyết định. Lâm Khiếu, biết sợ rồi chứ? Ngươi, còn có cả ngươi nữa. Mau lên, quỳ xuống cầu xin bổn thiếu gia. Biết đâu bổn thiếu gia tâm trạng vui vẻ sẽ tha cho các ngươi một con đường sống. Chỉ là một kẻ phụ trách nhỏ nhoi, Lâm Khiếu ta còn chẳng để vào mắt. Rượu mời không uống mà lại muốn uống rượu phạt, vậy thì đừng trách ta không khách khí. Người đâu?
Đuổi bọn chúng ra ngoài cho ta. Vâng Sở thiếu gia. Mời. Diệp Thiên không nói cho người biết. Lâm Khiếu ta là ai sao? Lâm Khiếu chưa từng nghe qua. Còn Diệp tổng cũng không thể sánh bằng Mục tiểu thư. Mục tiểu thư chính là người phụ trách của buổi tiệc này. Khác biệt một trời một vực với ngươi. Còn không mau cút đi cho ta. Đồ mắt chó coi thường người khác. Ngươi mở to mắt chó của ngươi ra mà nhìn cho kỹ. Lâm Khiếu ta là ai? Ai dám bất kính với Lâm tiên sinh? Đây chẳng phải là Diệp tổng sao? Nhưng mà Diệp Thiên này, hôm nay ta nói cho người biết. Hôm nay dù cho người có đến cũng vô dụng. Hôm nay ta muốn người tận mắt nhìn thấy ta làm nhục hắn. Không sai, Diệp tổng, ta khuyên người tốt nhất đừng nên xen vào. Hiện giờ đằng sau con trai ta chính là Mục gia Thượng Giang. Phải biết rằng đó chính là cơ hội được gặp người đứng sau lưng Tán Tải chân nhân. Còn ngươi chỉ là tên thủ phủ giàu nhất nước. Dưới trướng nhân vật như thế căn bản không đáng nhắc tới. Ta khuyên ngươi vẫn nên đừng tự tìm đường ngỏm thì hơn. Nghe thấy chưa? Đồ vô dụng. Bản thiếu gia hiện tại ra lệnh cho ngươi quỳ xuống dập đầu tạ tội. Kẻ nên quỳ xuống tạ tội là ngươi. Sở thiếu gia, Diệp tổng bảo ngươi quỳ xuống tạ tội. Ngươi đừng có không biết điều. Lão tử ta đây là người của Mục tiểu thư. Bọn bây ai dám bảo ta quỳ xuống? Ta bảo mày quỳ xuống. Nghe rõ chưa? Lâm tiên sinh bảo Sở thiếu gia quỳ xuống. Vâng, giúp Sở thiếu gia quỳ xuống. Ngươi xong đời rồi. Ngươi, còn cả ngươi nữa. Tất cả các ngươi đều sẽ xong đời. Đợi Mục tiểu thư tới, ta sẽ đuổi tất cả các ngươi ra khỏi thiên thành. Sở Vân Vân, ngươi cứ thế mà nhìn Tử Phong quỳ trước mặt ngươi sao? Ngươi còn không mau thả hắn ra cho ta. Sở lão thái thái, tôi và Sở gia các người không còn bất cứ quan hệ gì nữa. Hơn nữa Lâm Khiếu đã nói chỉ cần hắn quỳ xuống xin lỗi thì sẽ thả hắn ra. Ai dám bảo người của ta xin lỗi? Người nắm quyền Mục gia Mục Vô Song. Thì ra Sở gia thực sự đã dựa vào cái cây đại thụ Mục gia này. Xem ra đối phương sắp xong đời rồi. Mục tiểu thư, bọn họ đang làm loạn ở yến tiệc, hoàn toàn không coi cô ra gì. Cô nhất định phải đuổi bọn họ ra ngoài. Nhất định phải làm chủ cho tôi. Đây chính là chỗ dựa mà ngươi nói sao? Mục gia Thượng Giang, Mục Vô Song. Đúng vậy. Giờ thì biết sợ rồi chứ. Ta đã nói rồi, ta là người của Mục tiểu thư. Các ngươi xong đời rồi. Bây giờ không ai có thể ngăn cản Mục tiểu thư làm việc. Còn không mau thả ta ra. Chỉ bằng cô ta còn chưa có tư cách này. Xem ra ngươi từ chối thả Sở Tử Phong rồi. Đúng vậy. Cho dù ngươi biết thân phận của ta cũng không muốn thả hắn ra phải không? Mục tiểu thư, tôi nghĩ thái độ của tôi đã thể hiện rất rõ ràng rồi. Vậy thì bản tiểu thư sẽ cho ngươi thấy thái độ của ta. The film was translated and narrated by M Media. Đa tạ Mục tiểu thư. Lâm Khiếu, ngươi hãy nhìn cho rõ. Đây chính là thái độ của Mục tiểu thư, quyền thế của Mục tiểu thư. Biết điều thì mau quỳ xuống xin lỗi. Nếu không, chính là đang khiêu khích Sở gia và Mục gia ta. Xin lỗi. Đúng vậy. Ngươi bây giờ nếu làm theo lời Sở Tử Phong, quy hàng ta, ta sẽ cho ngươi một con đường sống. Mục tiểu thư phải không? Tốt lắm. Ngươi là người đầu tiên dám nói cho ta một con đường sống. Nhưng rất tiếc, ngươi không có tư cách này. Tất cả mọi người ở đây đều không có tư cách này. Mục tiểu thư, ta biết Sở Tử Phong đem Sở gia sản nghiệp toàn bộ đặt lên người ngươi.
Ngươi mới ra tay cứu giúp. Cùng lắm hiện tại ngươi giúp không được hắn. Thân phận Lâm Khiếu ngươi không cách nào đo lường. Ngươi vẫn nên kịp thời dừng tay thì tốt hơn. Ta khinh. Sở Vân Vân, ngươi là muốn nói Lâm Khiếu tên phế vật này so với thân phận Mục tiểu thư còn cao hơn sao? Hắn cùng lắm chỉ là một tên phế vật mà thôi. Làm sao có thể so sánh với Mục tiểu thư? Ta không phải thứ gì. Chỉ là hôm nay buổi tiệc này toàn bộ đều là vì một mình ta mà mở. Phế vật, ngươi xong đời rồi. Dám mạo phạm vị kia, tội đáng chu di. Không có người nào dám chu diệt Lâm Khiếu ta, chu diệt Long Vương Điện tôn chủ. Đây là đối với Long Vương Điện đại bất kính. Tôn chủ bất kính với Long Vương Điện. Lâm Khiếu, ta thấy ngươi là ngốc rồi. Phải biết rằng ngươi cùng lắm chỉ là một tên phế vật mà thôi. Chẳng lẽ ngươi tên phế vật này còn muốn nói cho ta biết ngươi có thân phận ẩn giấu gì? Vậy được thôi, ngươi có thân phận ẩn giấu gì cứ việc lôi ra. Ta ngược lại muốn xem thân phận của ngươi rốt cuộc có gì ghê gớm. Phải biết rằng hiện tại có thể khiến Mục tiểu thư quỳ xuống chỉ có vị phía sau tán tải chân nhân kia. Ta đã nói rồi, tán tải chân nhân đều nghe lệnh ta. Ta khuyên ngươi vẫn nên đừng tiếp tục khi quân phạm thượng, để tránh gây ra tội lỗi ngập trời. Lâm Khiếu, ngươi hỏi thử xem, chỉ cần có một người tin thì bản thiếu gia sẽ ở trước mặt tất cả mọi người khỏa thân chạy. Ngươi đi hỏi đi. Sở Tử Phong, ngươi dám hết lần này đến lần khác đối với tôn chủ bất kính, lại đây đánh nát miệng hắn cho ta. Đủ rồi, ngươi mạo phạm ta, mạo phạm vị kia, tội đáng chu di. Người đâu, đánh gãy chân hắn để kính tôn chủ. Mục tiểu thư, chẳng lẽ tán tải chân nhân không nói cho người biết buổi tiệc này là vì ai mà mở? Sao vậy? Ý của ngươi là buổi tiệc này vì hắn mà mở sao? Không sai. Diệp Thiên, nói chuyện phải có trách nhiệm. Nếu như lời ngươi nói, hắn chính là người có thể ngồi ngang hàng Long Vương Điện tôn chủ. Buổi tiệc này đúng như ngươi nói, vì hắn mà mở. Không sai, buổi tiệc này chính là vì bổn tôn mà mở. Không thể nào. Hắn quả thực là ăn nói ngông cuồng. Hắn rõ ràng là đang quậy phá tiệc đón gió. Ngài nhất định phải dẹp yên cơn sóng gió này, để hắn tạ lỗi với tôn chủ. Không sai. Mục tiểu thư, ngài xử lý hắn. Đây là điều mọi người mong muốn. Uy nghiêm của tôn chủ không ai có thể xâm phạm. Lâm Khiếu, ngươi còn không mau quỳ xuống tạ tội. Ta đã nói rồi, không ai có tư cách khiến ta quỳ xuống. Ngoan cố, bắt hắn và Diệp Thiên lại cho ta. Tất cả dừng tay lại cho ta. Chiến thần đại hạ, vị có thể trực tiếp diện kiến quốc chủ này, hắn vậy mà lại đến. Quả nhiên Long Vương Điện không thể xem thường. Tưởng chiến thần ngươi đây là ý gì? Mục vô song, yến tiệc này là vì Lâm tiên sinh mà an bài, mà Lâm tiên sinh chính là Long tôn của Long Vương Điện. Ngươi dám bất kính với tôn chủ, thật là chán sống rồi. Tưởng Vũ, bản tiểu thư là người phụ trách yến tiệc này, đều chưa biết Long tôn là ai, mà ngươi và Diệp Thiên thật là khẩu khí lớn, dám lừa gạt mọi người. Hôm nay nếu ngươi không đưa ra được bằng chứng, bản tiểu thư mặc kệ ngươi là ai, sẽ đuổi ngươi ra khỏi yến tiệc để chỉnh đốn Long Nhan. Bằng chứng, chiến thần đại hạ Tưởng Vũ ta và toàn cầu thủ phủ Diệp Thiên, hai người này ở đây. Chẳng lẽ đây còn chưa phải là bằng chứng sao? Thuộc hạ đến muộn,
Mong tôn chủ thứ tội. Đứng dậy đi. Mục tiểu thư, giờ đã biết thân phận của ta chưa? Lâm Khiếu, ta là người phụ trách yến tiệc này. Diệp Thiên là cái thá gì? Tưởng Vũ lại là cái thá gì? Cha ta còn đích thân đi nghênh đón Tán Tải chân nhân. Giờ yến tiệc này ta nói là được. Ta nói ngươi không phải thì ngươi không phải. Không sai. Chư vị ở đây có nguyện tin lời Mục tiểu thư không? Ta nguyện đi theo Mục tiểu thư. Bắt Lâm Khiếu bọn họ quỳ xuống khấu đầu tạ tội với tôn chủ. Ta Vương Khải Cường hết lòng ủng hộ Mục tiểu thư, yêu cầu Lâm Khiếu bọn họ quỳ xuống tạ tội. Ta Tiền Đại Đao Giang Nguyên, tập đoàn Nam Tỉnh hết lòng ủng hộ Mục tiểu thư, bắt hắn tự kết liễu tạ tội để răn đe mọi người. Tự kết liễu tạ tội. Lâm Khiếu, đây chính là ý nguyện của mọi người. Ngươi phải ngỏm. Chỉ bằng hắn vẫn chưa có tư cách này, cộng thêm ta Tôn tổng Long Thượng tập đoàn thì sao? Không đủ. Đừng nói là giới thượng lưu phía Nam các ngươi, cho dù là giới thượng lưu thế giới cũng không thể khiến Lâm Khiếu ta quỳ xuống. Tất cả các ngươi đều không có tư cách. Lâm Khiếu, chư vị ở đây đều là những người quyền thế bậc nhất Nam Tỉnh. Chỉ cần một câu nói là có thể chặn đường ngươi. Bây giờ ngươi chẳng qua chỉ là vùng vẫy dãy ngỏm. Mục tiểu thư, người hãy lấy mạng hắn đi. Chỉ có lấy mạng hắn mới có thể xả được lửa giận trong lòng mọi người. Lâm Khiếu, ngươi nên biết, bây giờ kẻ nên hối hận là ngươi. Lâm Khiếu, bản tiểu thư hỏi ngươi lần cuối, ngươi có nguyện thần phục không? Không ai có thể uy hiếp ta, cũng chẳng có ai khiến ta thần phục. Ta biết những vị có mặt ở đây bây giờ đều lấy việc áp chế ta làm vinh hạnh, nhưng xin lỗi nhé, các ngươi không đủ tư cách. Ngươi giỏi lắm. Ngươi hiện là kẻ duy nhất dám khiêu khích quyền lực. Ta thành toàn cho ngươi một lần. Người đâu? Đánh gãy chân hắn để nghênh đón Long Tôn. Vậy thì tốt. Ngươi đừng có hối hận. Kẻ nên hối hận là ngươi mới phải. Tán Tải chân nhân tới. Mục gia Thượng Giang, Mục Vô Song cung nghênh chân nhân. Mục Vô Song, chuyện gì thế này? Bẩm chân nhân, có một tên nhóc tên là Lâm Khiếu, tên tiểu tử thối, ở đây mạo danh Long Tôn. Chúng tôi đang thay tôn chủ đòi lại thể diện để chỉnh đốn uy danh. Lâm Khiếu, chính xác, phụ thân. Tên này vô cùng ngông cuồng, tuyên bố toàn bộ yến tiệc này đều là mở vì hắn. Còn Diệp Thiên của Thiên Hạ tập đoàn, chiến thần của Đại Hạ đều ra làm chứng giả cho hắn. Theo ta thấy, nên đem những kẻ này lấy mạng sạch để chỉnh đốn uy danh. Mục Vô Song, ngươi thật sự sai quá rồi. Ngươi có biết Lâm Khiếu mà ngươi nói rốt cuộc là thân phận gì không? Phụ thân con sai chỗ nào? Chân nhân, những gì con làm đều là vì ngài mà. Mục Vô Song, ngươi sai rồi. Mục Ngô Cường, ngươi nói cho con gái ngươi biết nó sai ở đâu. Dạ chân nhân. Mục Vô Song, ngươi sai là sai ở chỗ ngươi cứng đầu cứng cổ. Ngươi làm việc gì chưa bao giờ bàn bạc với ta. Lâm tiên sinh, Lâm Khiếu chính là chủ nhân của bữa tiệc này, càng là Long Tôn của Long Thần Điện. Bây giờ ngươi biết sai chưa? Sao lại thế này? Sao có thể như vậy? Phụ thân, người nhất định là đang gạt con, đúng không? Cút cho ta. Từ nay về sau ta Mục Ngô Cường không còn đứa con gái này nữa. Chân nhân, xin ngài tha thứ cho Mục gia chúng tôi. Tôn chủ, ngài muốn xử trí Mục gia thế nào? Trục xuất Mục gia, thu hồi tài lực 100 năm của Mục gia để làm gương cho mọi người. Mục gia gia chủ, người có phục không? Mục Ngô Cường, tuân theo thánh dụ của Long Tôn. Bây giờ ta chính thức tuyên bố với các ngươi,
Lâm Khiếu, từ hôm nay trở đi chính là Long Tôn của Long Vương Điện ta, ngự trị trên chúng sinh, trở thành vị Long Tôn chí cao vô thượng, diệt thiên thủ phủ thiên hạ, tưởng vũ chiến thần đại hạ, dịch tùng đường chủ cứu thế đường, tham kiến tôn chủ. Tôn chủ, từ nay về sau, đại hạ này sẽ là đại hạ của ngài. Người nhất định phải để đại hạ ta trở thành cường quốc đệ nhất, nhất định phải dương oai quốc gia ta. Vâng, thần nhất định không phụ lòng. Dương oai quốc quy đại hạ ta. Bọn ngươi có thật sự tâm phục khẩu phục, thành tâm quỳ lại ta? Tôn chủ, việc người kế vị chính là chúng vọng sở quy. Chúng vọng sở quy. Mục tiểu thư, người có phục không? Vô song bái kiến tôn chủ. Các vị ở đây có phục không? Chúng tôi tâm phục. Nói hay lắm. Nhưng ta biết các vị ở đây chỉ là sợ cường quyền, kỳ thực trong lòng đều không phục. Ta muốn không phải các vị thần phục, mà là các vị tâm phục khẩu phục. Tưởng Vũ, đưa súng cho Mục tiểu thư. Mục tiểu thư, luật chơi súng lục ổ quay người rất rõ. Trò cò quay Nga, trận chiến sinh tử. Được, xin mời Mục tiểu thư nói luật chơi cho mọi người. Hiện tại khẩu súng trong tay ta chính là súng lục ổ quay. Luật chơi có quay Nga là đặt vào 6 ổ đạn của khẩu súng này, một viên đạn xoay bừa ổ quay, rồi đóng ổ quay lại. Người chơi phải chĩa khẩu súng này vào đầu mình. Ai trúng đạn hoặc bỏ cuộc trước là thua. Chỉ người kiên trì đến cuối cùng mới là người chiến thắng. Tôn chủ, người định dùng trò chơi này để khiến chúng tôi thần phục sao? Không sai. Mục tiểu thư, có muốn thay mặt mọi người đánh cược với ta không? Nếu ngươi dám, ta sẽ tha cho Mục gia các ngươi và phong Mục gia các ngươi làm sứ giả của đại hạ ta, trở thành người tôn quý thứ 3 của đại hạ ta. Tôn chủ, hãy bỏ đạn vào. Nếu ngươi thắng ta, ta sẽ thần phục. Mục tiểu thư, đến lượt ngươi. Tiếp tục. Mục tiểu thư, còn 3 viên đạn. Ngươi 2 viên, ta 1 viên. Xem ra xác suất ngươi trúng đạn lớn hơn đấy. Còn muốn tiếp tục không? Tiếp tục. Tôn chủ, người chỉ còn 1 viên đạn cuối cùng. Người chắc chắn muốn bắn sao? Ta thấy người hoàn toàn không cần thiết phải đánh cược mạng sống với chúng ta. Ta muốn bọn người tâm phục khẩu phục. Vợ đến lúc này rồi, còn chưa gọi ta một tiếng chồng sao? Lâm Khiếu, tôi tin anh có lòng kiêu hãnh của anh. Tôi cũng hiểu anh nhất định sẽ sống sót. Nếu anh không thể, tôi sẽ cùng anh đi xuống suối vàng. Vợ yên tâm đi. Mục tiểu thư, sự thật hơn lời nói. Viên đạn cuối cùng, người dám bắn không? Ta là Mục Vô Song, từ nay về sau sẽ một lòng trung thành với điện chủ. Lâm Khiếu, nghe theo răm rắp. The film was translated and narrated by M Media. Kể từ hôm nay, Lâm Khiếu ta xin thề một lần nữa,
nhất định sẽ không phụ lòng mong đợi, chấn hưng uy thế đại hạ quốc ta, mang lại phúc lợi cho quốc gia xã tắc, không quên tâm nguyện ban đầu. Bái kiến tôn chủ. Mọi người đứng dậy đi. Vợ à, nàng còn nhớ lời hứa ta đã từng nói với nàng không? Ta đã nói sẽ không để bất kỳ ai bắt nạt nàng nữa, cũng đã nói sẽ khiến người nhà họ Sở phải công khai xin lỗi. Lâm Khiếu, ta yêu anh. Vợ à, từ hôm nay trở đi, nàng sẽ càng yêu ta hơn. Còn những uất ức mà nàng đã phải chịu đựng, ta cũng sẽ từng chút một đòi lại công bằng cho nàng. Sở lão thái thái, Sở Tử Phong, các người định đi đâu? Tôn chủ, xin ngài tha cho lão thân. Dù sao trong người Vân Vân cũng chảy dòng máu của Sở gia chúng ta. Đúng vậy, dù sao cô ấy cũng là người của Sở gia. Nếu vậy, ngài chính là long rể của Sở gia chúng ta. Lúc trước, tất cả đều là lỗi của lão thân, có mắt như mù, đã đắc tội với ngài. Giờ lão thân đã biết sai rồi, thật sự biết sai rồi. Đúng, mẹ nói đúng. Tôn chủ, dù ngài không nể mặt chó, cũng phải nể mặt chủ chứ. Chị, anh rể, thả lỗi cho tôi đi, thả lỗi cho tôi được không? Không được. Các người hết lần này đến lần khác sỉ nhục Vân Vân. Đầu tiên là vu oan cho cô ấy lấy mạng ông nội các người, sau đó là ép cô ấy phải gả cho Lý Thiếu, rồi lại cấu kết với Lý Thiếu để sỉ nhục cô ấy, vẫn chưa chịu dừng lại. Từng chuyện một, ta đều nhớ rõ ràng. Thay vợ ta, giờ các người muốn ta tha cho Sở ra các người. Được thôi, hãy xin lỗi vợ ta. Vâng, tất cả đều là lỗi của tôi, ngàn sai vạn sai đều là lỗi của tôi. Xin ngài tha thứ cho tôi, tha thứ cho Sở ra chúng tôi. Chị, Sở thị tập đoàn là tâm huyết cả đời của ông nội. Giờ Sở thị tập đoàn đã mất rồi, chẳng lẽ ngươi còn muốn lấy mạng của bà nội sao? Sở Tử Phong, ngươi đừng quá đáng. Sở Tử Phong, ta nói là muốn ngươi xin lỗi. Nếu ngươi không biết cách, ta có thể tìm người khác giúp ngươi. Không, chị, tôi sai rồi. Lão bà, đến lượt bà rồi đấy. Lâm Khiếu, ngươi đừng có được coi đòi tiên. Lão bà, ta đã nói rồi, muốn rời khỏi đây thì phải xin lỗi. Nếu không nhờ ngươi bao nhiêu năm thiên vị như vậy, ta lấy mạng ngươi cũng không đủ hạ dân. Sở lão thái thái, xin lỗi đi. Mẹ, nếu không thì cứ xin lỗi Vân Vân đi. Xin lỗi đi. Vân Vân, bà nội xin lỗi con. Trước đây là bà nội hồ đồ, con hãy tha thứ cho bà nội đi. Lão bà, bây giờ mới biết sai, muộn rồi. Tất cả nghe cho kỹ. Từ hôm nay trở đi, ai dám dính dáng đến nhà họ Sở dù chỉ nửa xu, chính là đối đầu với Long Vương Điện của ta. Mang đi. Cứu tôi sai rồi. Long Tôn, tha cho tôi, tha cho nhà họ Sở chúng tôi. Mang đi. Còn lại chư vị cùng thưởng thức bữa tiệc. Đại sư bá, giờ tôi đã tiếp nhận ngôi vị Long Tôn. Chuyện sau này vẫn mong sư bá thay mặt xử lý. Tôi và Vân Vân sẽ về trước. Lâm Khiếu, sư tôn của ngươi chắc chắn
đã đến Thiên Thành, đang ở nhà ngươi và Sở tiểu thư đợi ngươi.